Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món bánh gạo cay của Hàn Quốc. Thì bánh gạo nếu mà nó bán sẵn thì tiện, nhưng mà nếu mà không có đó thì mình tự làm, rất là dễ, không có khó. Diễm làm từ cơm nguội nè, mà cái bánh nó có cái độ mềm, dai, dẻo, rất là ngon luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh gạo cay Hàn Quốc này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm bánh gạo trước, thì ở đây Diễm có 150g cơm, cách đo bằng cup thì Diễm để ở phần miêu tả video. Cơm thì mình vừa nấu xong mình làm liền rất là dễ, hoặc là nếu mà cơm nguội thì mình hâm cho nó ấm lên. Tại vì nếu mà nó ấm hay là nó nóng đó, mình giã nó sẽ dễ nhuyễn hơn, còn cơm khô quá thì nó khó nhuyễn và dẻo đó. Diễm sẽ dùng cái chày này và Diễm giã, mình để ra cái mặt phẳng có lót tấm silicone thì mình giã rất là dễ. Thì lúc mà mình giã nó cũng không có thật là nhuyễn đâu ha, mình vẫn còn thấy một vài hạt cơm, nhưng quan trọng là nó nhão ra và nó tạo thành một khối nó dẻo như vậy nè. Đó, mình cũng có thể xoay mình miết để cho cái hạt cơm nó dễ nhuyễn hơn. Cái này là Diễm giã khoảng cỡ 2 phút nè. Thì mình sẽ đeo bao tay vào và bắt đầu mình nhồi nha, có đeo bao tay thì nó không có bị dính. Mình cho vào đây 1/2 muỗng canh dầu mè, nên dùng cái dầu mè đậm đặc thì nó sẽ ngon. Và mình nhồi cho dầu mè nó thấm đều vào cái phần cơm. Khi dầu mè bắt đầu nó thấm đều thì cơm nó sẽ không có còn dính lên trên cái tấm silicone nữa. Và mình nhồi tới khi mà cơm nó tạo thành một khối ha. Và cái tấm silicone nó thiệt là sạch sẽ luôn là được, rất là nhanh, khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Sau khi cơm đã tạo thành khối rồi thì Diễm dàn cái miếng cơm ra và Diễm cho vào 2 muỗng canh bột gạo. Mình phải có bột gạo vào như vậy để giúp cho cơm nó kết dính, còn nếu mà mình sử dụng hoàn toàn bằng cơm thì lúc mà mình nấu nó dễ bị rã ra. Và mình nhồi cho bột gạo này nó hòa thiệt là đều vào với cơm, thì thời gian cũng khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Mình nhồi cho tới khi mình thấy không còn bột khô, mình vừa nhồi mình vừa miết thì cái bột nó sẽ thấm đều vào trong cái miếng cơm hơn. Rồi mình tiếp tục dàn cái miếng cơm ra cho nó mỏng như vậy, và Diễm cho tiếp 3 muỗng canh bột năng nha. Bột năng sẽ giúp cho cái bánh gạo nó có cái độ dai và mềm. Nếu mà mình dùng hoàn toàn bằng bột gạo không thì nó mềm và khi nguội nó dễ bị cứng. Mình cũng nhồi cho bột năng nó thấm đều vào trong bột. Và lúc nhồi mình có thể miết, mình giống như mình vừa miết mình vừa kéo cái miếng bột như vậy thì giúp cho cái cơm nó cũng dễ nhuyễn hơn. Thì cơm này do mình giã bằng tay đó, vì vậy nó cũng không có nhuyễn hoàn toàn đâu. Nhưng quan trọng là mình nhồi tới khi cái khối bột nó dẻo, nó dai như vậy, nó có một cái độ kết dính. Lúc mà mình cầm cái khối bột lên mình ấn vào, mình sẽ thấy nó có cái độ mềm và đàn hồi rất là nhẹ. Tùy theo cái độ dẻo và độ khô của cơm mình có thể điều chỉnh lượng bột năng. Diễm dùng gạo này là gạo dẻo của Thái Lan thì Diễm thấy cái lượng bột năng và bột gạo như vậy rất là chuẩn luôn. Sau khi nhồi đạt xong rồi thì mình sẽ xe cái bánh gạo nha. Cái cục bột này thì Diễm sẽ xe cho nó dài, sau đó Diễm chia ra làm đôi. Và mình tiếp tục mình xe cho cái miếng bột nó dài ra. Thì cái miếng bột này Diễm thấy mình xe cho nó có cái chiều dài là khoảng 42cm và cái đường kính của nó khoảng từ 1 cho tới 1,5cm thì rất là vừa. Sau đó mình sẽ cắt cái miếng bột này ra làm 7 phần. Mỗi phần khoảng 6cm, thì cũng tùy mình thích cái bánh nó dày, nó mỏng hay nó dài, nó ngắn. Nhưng mà Diễm thấy với cái kích thước này nó rất là vừa, và mình nấu nó không có bị quá mềm hoặc là bị quá cứng. Sau khi cắt xong mình xe lại tí xíu, vậy là xong. Đây là bánh gạo mà Diễm đã xe xong. Diễm làm gấp đôi công thức, tức là 300g cơm nhưng mà mình nên chia mỗi lần 150g thì mình nhồi bột rồi nó dễ hơn. Khi mà mình để thì mình nên để nó rời ra như vậy, và bên dưới mình lót cái màng bọc thực phẩm tránh cho cái bánh gạo nó bị dính nha. Để ở đây, bây giờ Diễm qua chuẩn bị nấu cái nước súp. Thì nước súp Diễm sẽ sử dụng cá khô loại nhỏ như vậy và lá rong biển. Cá khô này thì Diễm mua ở tiệm Việt bên đây thôi. Nếu mà mình không có thì mình cứ sử dụng nước súp gà, hoặc là mình cho tôm khô cũng được luôn ha. Có cái lá rong biển này thì làm cho cái nước nó ngọt và nó thơm, rất là đặc trưng của cái món bánh gạo. Và cá khô cũng vậy, nhưng mà nếu mình không có thì mình có thể thay thế thôi.
Bắt một cái chảo sâu lòng lên bếp á, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 4 tép tỏi mình đập cho dập, và mình sẽ khử cái dầu này cho nó thơm ha. Theo cái công thức gốc á, thì không cần, nhưng mà Diễm thấy như vậy á, làm cho cái nước súp nó thơm hơn, nó không bị tanh cái mùi cá. Khi tỏi thơm rồi á, mình cho vào 800ml nước ha. 20g cá khô là khoảng 10 con. 25g lá rong biển. Và mình nấu cho cái nước dùng này nó sôi lên. Khi mà nước sôi á, thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nhỏ nha. Và nếu có bọt á, thì mình hớt bọt cho nó thật là sạch. Mình sẽ nấu cái nước dùng này ở cái lửa trung bình nhỏ trong vòng 15 phút. Rất là nhanh, mà cái nước á, nó ngọt và nó thơm lắm luôn. Trong thời gian này á, thì mình sẽ qua mình chuẩn bị những cái nguyên liệu để mình cho vào cái bánh gạo. Thì Diễm luộc 2 cái trứng gà nha. Trứng luộc á, thì để luộc lòng đào á, mình sẽ cho vào lúc mà nước lạnh á, và mình sẽ nấu cho nước nó sôi lên. Khi mà nước sôi á, thì mình đậy nắp lại và mình để ở cái lửa trung bình giữ cho nước sôi á, nấu trong vòng 7 phút thì mình sẽ được cái trứng lòng đào. Sau 7 phút á, thì mình vớt trứng ra liền và mình ngâm liền vào trong nước đá lạnh nha. Mình ngâm như vậy cho tới khi trứng nó nguội đó, rồi mình bóc vỏ. Quay trở lại với nồi nước súp trên bếp á, thì sau 15 phút á, Diễm sẽ vớt cá nè ha, rong biển và tỏi ra khỏi cái nồi nước súp luôn. Sau khi vớt sạch hết rồi thì Diễm nêm vào 75g tương ớt Hàn Quốc. Bánh gạo này á, thì phải có cái loại tương ớt này. Đây là cái hộp mà Diễm dùng nè, Diễm mua ở tiệm Việt bên đây thôi. Trong trường hợp mình không có tương ớt Hàn Quốc này, mình có thể sử dụng tương ớt Việt Nam rồi mình cho thêm tí xíu tương ớt ăn phở vào cũng được. Diễm cho thêm 5g ớt bột Hàn Quốc, cái này thì không bắt buộc ha. Đây là gói ớt bột mà Diễm dùng, cái này để mình dùng làm kim chi luôn. Còn nếu mà không có mà mình thích cay á, thì mình sử dụng ớt khô Việt Nam thôi. Diễm cho thêm 15g đường ha, mình cũng có thể sử dụng đường nâu. 10g dầu hào hoặc là mình cũng có thể sử dụng nước tương ha, cái này là tùy khẩu vị của mình thôi. Và mình khuấy cho cái tương ớt nó tan đều vào trong nước súp. Khi tương ớt đã tan đều và nước súp nó sôi trở lại thì mình cho bánh gạo. Diễm cho vào đây 400g, thì với cái lượng gấp đôi công thức mà hồi nãy Diễm làm mình sẽ được 400g bánh gạo ha. Mình cho từng cái vào như vậy và mình dùng cái muỗng á, mình đẩy nhẹ bên dưới tránh cho bánh gạo nó bị dính. Và mình nấu ở cái lửa trung bình khoảng từ 3 cho tới 5 phút. Diễm có ăn thử bánh gạo do chính người Hàn Quốc làm á, thì cái nước sốt á, nó có cái vị ngọt ha, và nó lạc chứ nó không có đậm đà. Diễm á, thì Diễm thích cái vị mặn hơn tí xíu. Mình gia giảm cái vị ngọt và mặn á, bằng cách cho thêm đường hoặc là nước tương. Nhưng với cái liều lượng gia vị như vậy thì Diễm thấy rất là hợp khẩu vị nhà Diễm. Mình đừng nên đợi cho cái nước sốt nó đặc quá ha, tại vì đặc quá lúc mà để nguội nó sẽ lại càng đặc hơn nữa. Diễm sẽ cho chả cá vào nha, tùy mình thích thì Diễm dùng chả cá làm sẵn hoặc là mình cũng có thể dùng cái công thức chả cá mà Diễm có chia sẻ rồi cũng rất là ngon. Hoặc là nếu mà mua được cái chả cá của Hàn Quốc thì nó lại càng giống hơn nữa. Mình cho chả cá nè, rồi mình cho 2 cái trứng vào. Đảo nhẹ và đều tay ở lửa trung bình khoảng 2 phút. Thì lúc này bánh gạo nó đã chín, vì vậy mình nên đảo ở dưới phần đế của cái chảo đó, tránh cho bánh gạo nó bị dính ở bên dưới nha. Sau khoảng 2 phút thì chả cá và trứng nó đã nóng đủ. Diễm cho thêm vào 20g hành lá mình cắt thành từng cái lát như vậy. Mình đảo thật là đều, cũng ở cái lửa trung bình ha, khoảng chừng từ 20 cho tới 30 giây. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái nồi bánh gạo cay rồi. Bánh gạo này mình sẽ ăn nóng nha. Cái bánh gạo mà mình tự làm nó có cái độ dẻo nè, dai mềm rất là ngon. Nếu mà mình thích cái vị béo thơm của mùi bơ sữa đó, mình có thể cho thêm phô mai lên trên. Lúc mà cái nồi bánh gạo nó còn nóng thì phô mai nó chảy ra ngon lắm. Cái nước sốt khi mà ăn còn dư mình để dành mình dùng chung với cơm cũng ngon luôn. Bánh gạo này mình có thể làm sẵn rồi mình cất ở trong tủ lạnh được từ 1 tới 2 tuần. Nếu mà bảo quản trong tủ đông đá thì được 3 tháng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh gạo thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.